Bonjour les amis, je suis au milieu des amandiers en fleurs, pas loin de chez moi, c'est vraiment superbe, ça bourdonne de partout. Mais on va parler de choses un petit peu moins drôles. On va parler de la prison S21, où en l'espace de 3 ans à peu près, entre 1975 et 1979, à peu près 18 à 20 000 personnes ont disparu dans cette prison. Ils ont été torturés, puis exécutés. C'était le devoir des geôliers de faire ça, de les torturer pour leur faire avouer des choses complètement aberrantes, comme quoi ils travaillaient pour la CIA ou le KGB, les pauvres petits paysans qui savaient même pas ce que c'était. Et donc ils sont morts, ils ont disparu, ils ont été enterrés dans des fosses communes. Hein. Alors on va voir là quelques geôliers qui ont travaillé là. On va voir quelques prisonniers. Il n'y a eu que 7 survivants de cette prison, c'est-à-dire quand les Vietnamiens sont arrivés et ont libéré Phnom Penh, à la chute de Phnom Penh, il n'y avait que 7 survivants dans cette prison, parce que les geôliers se sont empressés d'exécuter tout le monde, de cacher tout, d'essayer de brûler tout ce qui restait comme papier, comme trace de liste de prisonniers. C'est pour ça que le chiffre n'est pas tout à fait exact. Mais ils n'ont pas eu le temps de brûler toutes les photos, parce qu'ils prenaient une photo de chaque prisonnier qui arrivait. Quand les prisonniers arrivaient, on prenait la photo. Dans cette vidéo, vous allez voir, j'ai fait intervenir quelques protagonistes de l'histoire. Alors, c'est pas moi qui les ai filmés, hein. Ils ont un petit peu vieilli même depuis, parce que je les ai tirés d'un film qui s'appelle S21, tout simplement, c'est le nom de la prison, et qui date un petit peu déjà. Donc, j'ai pris quelques images, je l'avoue, de ces personnes qui ont travaillé ou qui ont été prisonniers dans cette prison. Alors, il y en a un qui a survécu, c'est parce qu'il était peintre. Regardez. តែខ្ញុំដឹងជាងគំនូចោះមកធ្វើការគេនឹងច្រើនអ្នកណាប៉ុន្តែពួកហ្នឹងគេស្លាប់អស់ហើយខ្លះមកបាន2ខែខ្លះមកបាន1ខែខ្លះទៅក៏ចោះមកបាន4 10ថ្ងៃអញ្ចឹងទៅគូទៅមិនកើតទៅគេមិនពេញចិត្តគេយកសម្លាប់ចោលអស់ទៅថ្ងៃវាខ្ញុំរស់មកនេះដូចជាសំណាងរបស់ខ្ញុំដែលបានរួចរស់មកដោយសារជំនាញគំនូនឹងដាក់គូទៅគេត្រូវចិត្តគេទៅខ្ញុំយូរនឹកឃើញដែរនឹកឃើញនៅវាសនារបស់ខ្ញុំដែលគេចោះមកច្រើនគ្នាដែលគេងាប់អស់ហើយនៅតែខ្ញុំមួយហ្នឹងវាជួនកាលចេះនឹកសម័យមិនអស់ចិត្តតែហេតុអីពួកនោះជួនកាលគេគូច្រើនស្អាតជាងខ្ញុំល្អជាងខ្ញុំទៀតប៉ុន្តែមិនដឹងគ្នាវាយ៉ាងម៉េចអកុសលមិនបានរស់រានមានជីវិតគេសម្រាប់ចោលអស់ Et il a pu témoigner en faisant des peintures complètement hallucinantes de ce qu'il a vécu et de ce qu'il a subi dans cette prison. Cộng đồng chiều công thương sẽ lại ăn bánh đua ra luôn này. Ốc này là nơi cho mùi dương ta nó mê là nà nữ làm ốc rằm mơn nè đây là dương ba làm ăn nè nó ប្រវត្តិសកម្មភាពក្បត់តល់របស់មីឯងហ្នឹង
ខ្ញុំមើលក្នុងសភៅហ្នឹងឃើញថាចំណុចសំខាន់trong mấy anh cắt cẩn nặn ở sò cháo hay bỏ cháoហើយក្រុមmấy anh đế ở bạn mà chùi cháoហើយជាយាមឲ្យឆេះកង់យោងណាទាំងអស់ហ្នឹងដែលវាចាប់mấy anhមកហ្នឹងតាមការពិតវាមិនមែនអញ្ចឹងទេមកពីវាវាយខ្ញុំខ្លាំងពេកហើយខ្ញុំទ្រាំអត់បានខ្ញុំចេះតែឆ្លើយអញ្ចឹងដែរណាខ្ញុំទ្រាំមិនបានពេលនោះវាវាយខ្ញុំខ្លាំងពេកណាស់ឯងខ្ញុំទ្រាំអត់បានណាទ្រាំមិនបានម្ល៉េះហើយខ្ញុំចេះឆ្លើយពីទឹកពីដីទៅដាក់អ្នកនេះអ្នកនោះអ្នកនេះអ្នកនោះទៅនិយាយវិញឆ្លើយតែ 4-5 នាក់អីទៅវាព្រមទេអត់ព្រមទេអានេះបើគិតទៅគេចាប់មេងឯងមកមេងឯងឆ្លើយ 50-60 នាក់ទៅណាហើយនឹងនោះមានមេឯងផងដល់មេឯងគេចាប់មកទៀតឆ្លើយ 50 នាក់ទៀតក្នុងនោះនេះហើយដល់អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់នេះឆ្លើយ 50-60 បន្តនេះទៅទៀតអស់ហ្មងតែមួយឆ្នាំទៅ2ឆ្នាំទៀតអស់ហើយសិតតែខ្មាំងមនុស្សនៅក្នុងស្រុកខ្មែរតែខ្មាំងទាំងអស់យើងសម្រាប់គេដោយខ្ញុំផ្ទាល់ខ្ញុំសម្រាប់គេដោយចិត្តខ្ញុំអាហ្នឹងមិនមែនបាបហើយដោយគេបញ្ជាគេគម្រាមកំហែងដោយប្រើអំណាចអាវុធអំណាចរបស់គេអាហ្នឹងវាមិនមែនបាបមិនលើអាមេធំហ្នឹងដែលវាបញ្ជាផ្នែកខុសគ្នាយ៉ាងមិនសូវស្គាល់គ្នាច្បាស់ទេគ្រាន់តែស្គាល់ការត្រកដល់កងមួយគ្នាពីក្រៅហ៎ក្នុងអត់មានការងារមួយគ្នាយ៉ាងមិនសូវស្គាល់ទេគាត់ថានៅមួយគ្នាឃើញស្គាល់ឈ្មោះចៅឈ្មោះអស់ហើយអ្នកនៅធ្វើការនឹងទួលស្លែងនេះដូចជាហុយក៏ដោយអេនក៏ដោយហើយទាំងអស់គ្នានេះក៏ដោយយើងគួរថាចាត់ជាអ្នករងគ្រោះបានដែរឬអត់ឥឡូវខ្ញុំចង់ដឹងមកតែរឿងនេះខ្ញុំចង់និយាយថាដូចថាជាអ្នកទទួលគ្រោះថ្នាក់ពីមុនមកបានជាថាអញ្ចឹងមិនសិនមិនបាច់នេះទេខ្ញុំចង់ដឹងតែខ្លីទេហើយទាំងអស់នេះអាចចាត់ទុកជាអ្នករងគ្រោះបានទេអ្នកដែលធ្វើការហ្នឹងបើនិយាយមកខ្ញុំឆ្លើយមកគឺអ្នករងគ្រោះទាំងអស់ហ្មងអត់មានអ្នកណាអត់អ្នកបានឥឡូវបើអ្នករងគ្រោះឋានៈអ្នកធ្វើការរងគ្រោះចុះអ្នកតោអ្នកតោដូចខ្ញុំអីហ្នឹងតោគឺត្រូវរងគ្រោះទី2ព្រោះអីនៅទីនេះបើសិនណាធ្វើតាមទេអ្វីគឺត្រូវស្លាប់ដូចគ្នាអត់ជិះផុតនេះជាទស្សនភាពបន្ទប់ដែលខ្ញុំធ្លាប់ចប់ខ្នោះនៅក្នុងបន្ទប់នេះកាលពីឆ្នាំ1978ក្រោយពីគេបញ្ជូនបាត់ដំបងមកហើយខ្ញុំនៅម្ដុំនេះពីដើមនៅកន្លែងនេះតែក្រោយមកគេដកចេញមួយទៅខ្ញុំបញ្ចូលថ្មីមកខ្ញុំកាស់មកនៅកន្លែងនេះហើយដកចេញមកចេញក្រៅមិនដឹងទៅណាទេកាលខ្ញុំអត់ដឹងទេហើយការស្លាប់ហ្នឹងវាមានបន្តរាល់ថ្ងៃពីការលងមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃងាប់មួយទៅពីការមានថ្ងៃខ្លះងាប់ពីរក៏មានដែរហ្នឹងហើយតែងាប់ហើយគេមិនងាយយកចេញទេ10ម៉ោង2ដល់10ម៉ោងហ្នឹងมันក៏យកចេញហើយយើងដេកហ្នឹងទៅជាមួយខ្មោចហ្នឹងទៅហើយម្នាក់នេះជាងការកាត់តក់តើមិនតាន់ដាច់ដង្ហើមទេគេឃើញអញ្ចឹងគេយកសំបបមួយចានយកមកដាក់ឲ្យនិយាមលើកគ្រាបញ្ចុកអីទៅយប់នឹងមកយប់ស្អែកឡើងងាប់បាត់ទៅហើយពេលដែលងាប់ហើយហ្នឹងពេទ្យគឺកំដឹងកាលហ្នឹងខ្ញុំចាំមិនច្បាស់ដែរហើយកងការពារហ្នឹងគេដើរមកគេឈូសតើឈូសក្បាលមួយជើងទៅទេទៅអ្នកងាប់ហើយហ្នឹងហើយជេរមួយម៉ាត់ទៅទៀតដូចម៉ែវាគេឲ្យរស់ហើយព្រមរស់ទៀតហ្នឹងបានថាជួនកាលពេលយប់សัตว์រោមភ្លើងវាធ្លាក់មកតាមនឹងអីរើសនាំគ្នាលួចរើសដាក់នឹងមាត់ផ្លុកទៅកាលណាបើកងការពារមើលមកឃើញវាចូលមកហ្នឹងអាហ្នឹងរឿងហ្នឹងបដោះអាស្បែកជើងវាហ្នឹងយកមកបាយតិចយើងហ្នឹងផាំងគុំតិចហ្នឹងមកខាង3 4 5ផាំងហ្នឹងទៅចង់សន្លប់ទៅអ្នកទៅគេវាយចេញកដោបចេញចរិតពីមាត់មកវិញមកហើយភ្នែកហ្នឹងខៀវចង់ស្រក់ហូរឈាមហើយខ្ញុំនៅហ្នឹងមួយខែជាងខ្ញុំបាត់ជើងតែ2ដងទេព្រោះក្នុងពោះខ្ញុំអត់មានអាហារទេវាអស់ហើយមួយថ្ងៃពី3 លាព្រាហ្នឹងវាមិនអាចទប់ទល់បានទេក្នុងជីវិតខ្ញុំថាខ្ញុំត្រូវចាប់នៅកន្លែងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបាទខ្ញុំមិនយល់ថា
hạt ấy ẩm bơ và khô khâu sẽ hai phần năng hơi nè hay nè từng ọt nè để lọp theo ca nó cái lại nâng về xăm nâng ẩm bơ nâng bán nè về xăm nâng tích tập hiệp khói xa nâng cá nè nhưng mà gió rồi. C'était une école avant de devenir une prison. Mais comme la ville a été entièrement vidée, forcément l'école, il n'y avait plus besoin d'aller à l'école, il n'y avait plus besoin d'apprendre. On était dans les champs, les enfants étaient dans les champs en train de travailler. Et donc ils avaient des grandes salles. Alors certaines grandes salles, il y avait des dizaines de prisonniers attachés. Hein, ils étaient tous attachés par les pieds, comme on le voit dans les peintures. Et puis dans certaines salles, ils ont fait des cachots individuels. Normalement au rez-de-chaussée, c'était en briques. Alors peut-être qu'ils avaient été un peu feignants, ils voulaient pas monter les briques à l'étage, mais à l'étage c'était avec des morceaux de bois, c'était des planches en bois. Nông po, này ca thua từ lần cam, cứ do chậm lời, rồi bỏ về của men thua làm bay sờ bài tì, đôi ní, trâu thua oi về chư, làm bay oi về chạp lời, nông po mà giang tiết, cứ cách về ở khai ở bạ bát, mình men thua tam cầm hăng bọc côn hỏi ở cái đầu. ដូចនេះគឺវាយឲ្យវាខ្លាចតែមិនឲ្យងាប់ដាច់ខាតពេលធ្វើទរណកម្មត្រូវពិនិត្យសុខភាពវាមុនត្រូវពិនិត្យមើលរំពាត់កុំលោភចង់ឆាប់នាំឲ្យស្លាប់បាត់ឯកសារខាតហើយអ្នកទោសចូលមកក្នុងមន្ទីរស-21មិនមែនមិនដឹងថាស្លាប់គឺដឹងថាមកដល់កន្លែងមន្ទីរស-21ដឹងថាយកចម្លើយអស់ហើយគឺត្រូវតែ សម្រាប់ចោលទាំងអស់ឲ្យជាសះស្បើយងាយស្រួលគេយកទៅស៊ូចម្លើយទៀតអញ្ចឹងអាការដែលយើងព្យាបាលមនុស្សទោសរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺដើម្បីថាឲ្យតែមានកម្លាំងកំហែងកាន់គេដឹកយកទៅវាយស៊ូចម្លើយតែប៉ុណ្្នឹងអីបាទខ្ញុំធ្លាប់លើតែពេទ្យគេព្យាបាលអ្នកជំងឺអវិជ្ជាអានេះព្យាបាលហើយឲ្យតែល្មមយកទៅវាយហើយយកព្យាបាលទៀតបាទ កំតិចយកឈាមមានហ្នឹងរបៀបគេបូមឈាមយ៉ាងម៉េចទេដែលយកឈាមហ្នឹងដែលខ្ញុំបានឃើញគឺគេយកឈាមហ្នឹងគឺចំនួន3នាក់ទៅ4នាក់យកឈាមហ្នឹងហើយយករួចដាក់ក្នុងទូទឹកកកហើយមិនដឹងយកទៅខាងណាទេអត់បានដឹងដែរមិនដឹងគេបូមឈាមហ្នឹងគេបូមឈាមហ្នឹងខ្ញុំធ្លាប់ចូលទៅជួបនៅកន្លែងផ្ទះពេទ្យខាងមុខផ្លូវចូលក្នុងសាលា cái bồn hồn muốn cái do là tụt tấu bồn là ngày cái do là tụt do đã lực kre đai so bảo pet nắng đã khno cho trồng chương một tháng hay đai so tháng cho bằng mì kre vào đôi hay nâng tròn múc tròn mót gấp tập còng hái chạy thì vô bồn so khang đây khang muối nó dùng lạ lọc chim tập còng hay bồn nắng ខ្ញុំសួរគេថាបូមហ្នឹងមកអ្នកយកប្រហែលផ្លោកហើយគេថាម្នាក់យក4ផ្លោក4ផ្លោកអស់ប៉ុណ្ណាបាទអញ្ចឹងគេបូមហើយគេដាក់លើកទៅគៀនជាងចោលមកកន្លែងទៅឃើញនៅដង្ហើមចង្រិតទឹកហ្នឹងហើយភ្នែកភ្លឺកម្រើកលេងរួយហើយបាទកម្រើកលេងរួយអស់ហើយឃើញតែភ្នែកហើយដង្ហើមហ្នឹងនៅទឹកហ្នឹងអត់មានធ្វើអីកើតអត់មានដឹងខ្លួនអីទេហើយគេកាប់ដៅចិត្តហ្នឹងសោះគឹកក doខ្មោចហ្នឹងយកទៅកប់នៅវាយហ្នឹង ដូចនៅខាងក្រៅអីគេតាមស្រុកតាមតំបន់អីគេចាប់បានមកដូចជាអ្នកដកតម្លងមីយកទៅស្ងោស៊ីអីយើងចាប់បានមកយកវាយចោលព្រុសទៅអត់មានធ្វើឯកសារអត់មានសួរលម្អិតអីដល់មកនេះគឺឲ្យធ្វើអត់អាហ្នឹងយ៉ាងម៉េចខ្ញុំនៅមិនយល់ការសម្រេចចិត្តរបស់គេវាមានហើយ វាទៅវាយចោលតែគេចង់ធ្វើល្បិចមួយគឺយកទៅសួរចម្លើយឲ្យទៅជាមានកំហុសនេះកំហុសនោះទោសនេះទោសនោះយ៉ាងទៅហើយបានយកទៅវាយចោលសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យអង្គការមានមេគាដឹកនាំយុត្តិធម៌ត្រឹមត្រូវក្នុងការធ្វើបដិវត្តគឺត្រូវរកយុត្តិធម៌ឲ្យប្រជាជនដូច្នេះមនុស្សដែលចាប់មកគឺត្រូវរកមូលហេតុព្រោះអង្គការភ្នែកនោះចាប់មនុស្សចេះច្រឡំទេ thì chặt trầm trừ anh đang về trắng ấy tam ca vô bọc nhóm thôi chầm lại ca nắng cứ thà thì ca này bật đất
thôi cho mấy ở miền sẽ cam một phiếp ở miền thà phó tàng làm bây giờ mà đúng thôi làm lạp trò cả nó ở miền là ca tô đi là thôi ai cái xa hết cứ vô tôi làm lạp trò tại mà đôi thà có cái chắc cực những anh đăng ấy còn đòi tới kỳ bảy xua chùm lai chọn xe lên chua chùm lái nhưng ở miền riêng này pram kế điทั้งเราเป็นเดิม đó ở miền riêng pram nắng cứ dương tây bật đấy đôi chân này nè cái bậc cao cho ba bằng com mà nó ở của họ mình có họ kế mình có họ để xua chùm lai đôi thằng còn này cầm họ luôn ai thế nè có luôn ai thế dương đã score mục nè là dương slide đại dương đã score từng vừa để dương ban phơ cứ ở từng tại tờ dương slide chắc mà dương thu tịch thì ở sợi bài nhưng mà xua chân này tại giờ là xua tại slide cứ chưa cho là slide cả phần ấy tao là slide nhưng được chứ này vì ở lệ cả nãy chưa mình đúng không mình chắc nghe việc đó ở đây miền trường miền dầm bay việc đó ở theo việc chưa mình đúng rồi ai đó ban group ai cả xa hay giờ ta đặt cục chào là ở bài si thế ai score đôi không nói mình đưa sẵn chăng và chọc thì nó đòi pê lấy bạn ô giờ từ vài chào đó mình đưa thế giờ từ vài chào mấy nó hồi người nóng lắm giờ lên mình nó cứ mình nẹm là thư ca này tin ấy tụ bay trong là thật là group bằng ca cái đại khát chẳng. Vous apercevez des grillages. Les grillages n'étaient pas là pour rien, c'était pour éviter que les prisonniers se suicident en se balançant du balcon. Còn lại thì nhom chạm bàn chỉ bán nè buộc nhom chạm nam đam chư hay đường đam thân áo đi ní giờ còn lại thì tăng chiên ai đại chia còn lại thì sầm lạm mẹ tu với chỉ mong cha hai cái bàn xong chụp tia tôi môi tụng này tí đi sầm lạm đập đi mẹ tu trên pi tua slide mà về lan nó đó ai bài tia hai cái chun luôn mẹ tu đi cho về lừa lan cho đồng tia rồi hai prap hạ cùng phi cùng khai cùng ấy cứ ai mà nó tia thay hai rồi máu còn mình chun đòn môi chén cọt mua hai còn vô máu sầm lạp nơi còn lại đi đại chia còn lại chỉnh đang hai giờ sạch vì sầm lạp hai cứ bán lực bỏ cho được nồng đai đi tầm đòn hai trận đối cho cả cái tên là coi là còn lại nữa trụ bày chạm mơ kia vô nẹt tô màu sầm lạp nơi nồng đai này với để vay bờ sân chỉ phơi cứ kia của pa tòng còn ơi phơi lẹ tắc châu nồng đai ai cái ao nẹt tô coi nẹt tô nó cứ chọt làm xây chọt nó mà khói hay cả má cái tròn mục là hai cái vô đai nó cứ vay tròn của chân cò hay nẹt tô nó còn đua tạm mục tại đây khi cái vô của vắt mau ao cò hai cái đó nó đây trên bà kho ao ọt lại xem thì ao vô kho ao đo vô kho ao không tiết hay bà na lại xem mà đo vô rồi ấy vô kho ao nó tụng một đồng ấy nè tu đăng có cái ô tầm lẹ châu là không đai rồi cái tới thì vô dương mà vay nơi tua lại những việc ọt này ọt ấy thế miền này anh tích sao chia chuôn bảo man liên chiêng pi liên nè nó gồ ọt này đấy mình chăng à mình nè vô rồi luôn nó rồi cái thà cái miền tôm thưa mày nhưng mình chăng vô phụ nó mà thầm làm với nhau thế về ở thái dương mình plei trao thế này riêng cái lon phật này mình đai cái lon tức ấy na nè tức khao ấy chứ plei với thế còn tức mình thế chỉ riêng môi cloud xa nó hàng người ở cha cloud xa mình tên nó ở về nơi một phi cho năm đấy về mình thầy vú đấy nữa cứ thằng này sao là hốt nhóm tôi là chỉ vật nhóm đó nhóm bị nạt ấy
បាននេះបើថាជីវិតខ្ញុំនៅខ្ញុំអត់សាប់សូន្យបានទេ Voilà mes amis, j'espère que cette vidéo vous a intéressé, je ne vais pas dire vous a plu parce que vous a intéressé, que vous avez appris quelques trucs. La semaine prochaine nous allons reprendre la route pour la traversée du Cambodge et nous allons nous arrêter dans une ville où la spécialité culinaire est plutôt curieuse. Donc rejoignez-moi la semaine prochaine, encore une fois, vendredi 16 h. Alors à la prochaine vidéo, on sera sur la route. À très bientôt, ciao.